Mình nói thật là từ bé đến giờ chỉ xem người ta bắn phun đầu chứ chưa bao giờ thực hiện. Hôm nay mình sẽ biến ước mơ phun đỏ của mình trở thành hiện thực bằng Reddit vtvipshop.com này nhé. Các bạn hãy nhấn cái nút like ở bên dưới nhé và bình luận điều thắc hay câu hỏi nào. Mình không giỏi nhưng mình sẽ nhờ Google để trả lời. Chúc các bạn luôn vui vẻ. Em buông tay anh đi phải nghĩ gì rồi từng đêm bao thức để tràn nước mưa của em chỉ bởi